Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Một lần tai nạn, tôi đã được tái sinh thành bào thai. Tệ hơn nữa là, cha mẹ phải đánh cược tất cả tài sản để mua cổ phiếu. Nếu thua thì sẽ phải phá tôi đi. Tôi vừa được tái sinh còn chưa bắt đầu thì đã kết thúc rồi sao? Khi cha mẹ nói về cổ phiếu, tôi đã điên cuồng đạp vào bụng, sau nhiều lần lặp lại như vậy. Mẹ tôi dường như nhận thấy tôi có thể hiểu được cuộc trò chuyện của họ. Con à, nếu con không đồng ý với mẹ mua cổ phiếu thì đá 2 cái. Nguyệt Minh con cử động vừa đúng 2 lần. Có lẽ nào, đứa bé này là ông trời tặng cho chúng ta sao? Nhưng chúng ta chỉ có 100 tệ. Không mua cổ phiếu có thể làm được gì? Nguyệt Minh nếu thật sự không được, chúng ta đi mua vé số đi. Thứ đó không có nội dung kỹ thuật gì cả. Đầu tư cũng nhỏ, cho dù không trúng cũng sẽ không ảnh hưởng gì. Con nói xem, vé số cũng được đấy. Điều này chắc chắn có thể làm cho ngôi nhà này lựa chọn tốt nhất để thoát nghèo ngay lập tức. Nghĩ đến đây, tôi lại là 2 chân đạp qua. Nguyệt Minh con lại đạp em rồi. Con trai, con cũng đồng ý với lời đề nghị của mẹ con, để chúng ta mua vé số thoát nghèo. Sau khi nhận được phản hồi của tôi, bố mẹ vội vã đến cửa hàng xổ số. Xin chào, tôi muốn mua vé số. Mấy vé? Loại gì? Số bao nhiêu? Xổ số này còn có nhiều cửa như vậy. Tôi nói anh có mua không? Không mua thì nhường đường, đừng ngăn chúng tôi phát tài. Đúng vậy, ngay cả kiến thức cơ bản cũng không biết chạy đến đây làm gì. Mau chóng đứng gọn ra, những người như các người cũng muốn làm giàu chỉ sau một đêm. Vẫn là nên về nhà ngủ mơ đi. Nhìn dáng vẻ bần hàn của chúng kia, mong muốn làm giàu qua đêm cũng là điều hợp lý. Em rằng đó là tiền mua vé số. Cũng đều là đói mấy ngày mới tích lũy được. Bà cố. Nếu các người không muốn làm giàu chỉ sau một đêm, tất cả đến đây làm gì? Tôi khinh, dám coi thường người khác. Hôm nay không ngày mai kết quả sẽ được công bố. Lão tử để các người từng cái một cầu xin. Đến trước mặt cha mẹ tôi để học hỏi. Nhưng chỉ biết ngày mở thưởng. Không biết bây giờ là khi nào. Làm sao đây? Chính ngay lúc này, một giọng nói thiếu kiên nhẫn vang lên. Các người rốt cuộc có mua hay không? Không mua thì nhanh chóng tránh ra. Tôi là xem ngày tốt để đến đấy. 11 giờ 18 phút ngày 16 tháng 2 năm 1990. Đây là may mắn của tôi. Nếu như bỏ lỡ giờ tốt, ngươi có đền được không? Tốt quá rồi. Ngày 16 tháng 2 năm 1990. Kể từ khi phát hành xổ số. Chính là cột này, 22 phúc lộc của Huyền Vũ, trở thành giải thưởng lớn đầu tiên của vùng ngoại ông. Thế là tôi bắt đầu điên cuồng đá mẹ, để nhắc nhở, Nguyệt Minh chọn 10 đi. Xin hỏi anh chị muốn đánh cược bao nhiêu? Cược bao nhiêu vậy tôi phải cược bao nhiêu? Như vậy đi, cho tôi cược 10 đi. Bố nó, anh nói xem chuyện gì đang xảy ra đi. Chúng ta có thể thực sự vì đứa trẻ không? Mà hoàn toàn lật lại. Chuyện gì thì anh không biết. Nhưng anh biết đứa bé này là một may mắn. Là ông trời thấy chúng ta bản tính tốt bụng như nghèo khổ. Món quà đặc biệt gửi cho chúng ta. Hy vọng là vậy. Hy vọng chúng ta thật sự hết khổ. Nhưng có phải chúng ta mua ít rồi không? Ý của đứa trẻ này khi đạp loạn. Có phải để chúng ta đặt hết 100 tệ không? Đều mua hết không? Đúng vậy, mẹ yêu quý của con. Sao đến bây giờ mẹ mới hiểu? Không thấy muộn sao? Mọi thứ đều là suy đoán của chúng ta. Có lẽ cũng chỉ là trùng hợp thôi. Không thể thật sự đem số tiền tiết kiệm này. Tất cả đều rơi vào thứ mờ ám như vé số đi. Cứ như vậy, trong lòng đầy lo lắng, cuối cùng cũng tới 8 giờ tối. Lúc này, bà chủ cửa hàng nhỏ kéo một khuôn mặt hôi hám. Làm sao? Hai người cũng mua vé số à? Mua rồi. Chỉ dựa vào người nghèo như các ngươi cũng có tư cách mơ mộng phát tài trong một đêm. Ngươi sợ là nghèo tới phát điên rồi à? Mau lượn đi. Ở lại đây toàn mùi hôi thối, ông nhiễm không khí. Nhưng Bành Viễn Minh đầy phấn khích lại dường như không biết. Dù thế nào cũng phải đợi một kết quả. Trương Thái Hà ở bên cạnh anh ấy, càng là nắm chặt lấy tay anh ấy. Trong lòng bàn tay đầy mồ hôi. Bây giờ bắt đầu mở thưởng 22 chọn 5 đã bắt đầu rồi. Mẹ ơi, mẹ không cần phải kích động như vậy đâu. Áp lực tức thời của máu này của mẹ, để con trai của mẹ đang bị tra tấn đấy. Sớm biết vậy thì để hai người mua là được rồi. Cũng không đến mức kích động như vậy. Cùng với việc thông báo trúng thưởng, điều tôi lo lắng nhất vẫn xảy ra. Trương Thái Hà ngã một đầu. Đang hôn mê. Bởi vì 10 số đều trúng. Thái Hà, em làm sao vậy? Yêu. Không phải chỉ là mua một vé số 2 tệ thôi sao? Không trúng thì không trúng. Còn đau lòng tới mức này. Xong rồi, đây thật sự là ghen thiên tài sao? Hãy để tôi tái sinh thành bào thai cũng thôi đi. Còn muốn ta sinh ra liền thành một tên ngốc mập mạp. Ông trời, ông thật không công bằng phải không? Bánh hồ tôi tự nhận kiếp trước kiếp này. Kiếp trước chưa từng làm việc ác. Kiếp này còn chưa bắt đầu. Sao ông lại làm thế với tôi? Cứ như vậy,
tôi cũng từ từ bắt đầu hôn mê, cuối cùng mất ý thức. Thái Hà, ngày tốt lành của chúng ta sắp bắt đầu. Em tuyệt đối đừng có chuyện gì xảy ra nhá. Nếu em có làm sao, em bảo anh phải sống như thế nào đây? Còn nữa, đứa con chưa chào đời của chúng ta, em càng phải nghĩ tới đứa nhỏ nó chứ. Tôi nói, anh có thể kéo vợ anh ra ngoài được không? Nếu có chuyện gì xảy ra ở chỗ tôi còn phải bị liên lụy chung. Không bao giờ tôi sẽ tốt bụng để các người xem tivi. Cuối cùng lại khiến tôi phải chịu đựng liên lụy. Thế giới này là như vậy. Những gì người không có tiền gặp phải luôn là thế giới nóng lạnh. Thái Hà, em nhất định phải cố gắng kiên trì nhá. Vì đứa trẻ, vì cái nhà này của chúng ta, nhất định phải kiên trì. Anh sẽ đưa em đến bệnh viện ngay. Ngay lúc này, mẹ tỉnh dậy rồi. Mẹ của tôi ơi, cuối cùng mẹ cũng tỉnh rồi. Con mẹ vẫn chưa ra đời, suýt nữa thì về Tây Thiên rồi. Còn sao, đây chỉ là 200 triệu thôi. Nguyệt Minh, chúng ta có tiền rồi. Cuối cùng chúng ta cũng có tiền. 22 chọn 5 người sở hữu vé số của chúng tôi trúng thưởng rồi. Hơn nữa còn là 1 phiếu 10 phiếu. Vói cả nhái. 22 chọn 5 mặc dù không thú vị bằng 36 chọn 7. Một lần đặt cược là có thể nhận được hàng trăm vạn phiếu, nhưng giải thưởng cao nhất cũng có thể có 20 vạn. 20 vạn không ít đâu, mà người ta lại một lần mua 10 vé. 200 vạn. Một người đàn ông giàu có đã ra đời, là ai đã mua vậy? Tại sao tôi không mua theo? Hình như là người nghèo khổ hồi sáng. Đúng rồi, chính là hắn. Anh quên rồi à? Hắn đang đứng ngay trước mặt anh. Anh đã thúc giục anh ta vài lần. Nói anh có con số may mắn. Không thể trì hoãn giờ đâu. Số may mắn. Con số may mắn của thần. Chỉ là một quả bóng, thần tài bày ra trước mặt. Tôi không trân trọng. Thay vào đó, một tiếng hú đã bị đuổi đi. Bố nó, cũng không biết chúng ta đã trúng được bao nhiêu tiền. Có đủ để mua một căn hộ ở đây không? Cụ thể không biết. Nhưng chắc là đủ rồi. Cũng nên mua nhà. Không thể để con chúng ta được sinh ra lại đi theo chúng ta từ nơi này sang nơi khác. Mua nhà tốt đấy. Mặc dù trước khi tái sinh tôi là chuyên gia đầu cơ cổ phiếu, nhưng bây giờ không nhìn thấy bên ngoài, không thể giúp cha mẹ. Giao dịch chứng khoán phức tạp như vậy, tương đối mà thôi. Bất động sản là một lựa chọn rất tốt. Sau khi sinh ra cũng có tiền để phát huy tài năng. Nghĩ đến đây, tôi lại đạp cho mấy phát. Nguyệt Minh, thằng bé lại đá em. Có vẻ như nó đồng ý cho chúng ta mua nhà. Được rồi, đợi sau khi đổi vé số đi xem nhà. Đại ca, hôm qua thật xin lỗi. Có thể thỉnh giáo một chút không? Làm thế nào anh có thể xác định được hướng đi của các con số? Đâu có hướng số nào. Tôi cũng chỉ là dựa vào sự nhắc nhở từ con trai tôi thôi. Lời khuyên của con trai anh. Vậy không phải nói con trai anh là một thần đồng sao? Đại ca này, có thể cho chúng tôi gặp con trai cô không? Đúng thế, có thể mời thằng bé đến và cho chúng tôi biết một vài con số không? Chỉ cần nói 3 cái cũng được. Cho dù là 3 cái cũng có thể trúng mấy trăm tệ rồi. Đại ca, tôi trả tiền để mua một con số. Tôi trả 100 thế nào? Muốn gặp con trai tôi vẫn còn trong bụng mẹ nó. Làm sao gặp được? Nhưng nếu nói với họ, đưa ra gợi ý trước khi con trai mình được sinh ra, chắc mình phải bị bọn này đánh chết. Con trai tôi đã đi hôm qua rồi. Đến nhà bà ngoại rồi. Vì vậy, các vị, tôi em rằng hy vọng của mọi người sắp thất bại rồi. Xin chào, tôi tới đổi thưởng. Thật xin lỗi. 2 người trúng được 200 vạn tiền thưởng. Cần đến tỉnh thành lấy. Vậy thì cảm ơn. Sau khi liên lạc thành công từ trung tâm xổ số, cha mẹ bắt đầu thảo luận vấn đề mua nhà. Con trai, bố vừa hỏi rồi. Giá nhà ở khu vực thành phố Tân Hải là 80 nhân dân tệ chia mét vuông, mặc dù hơi đắt, nhưng may mắn là trong thành phố, chắc chắn sẽ có rất nhiều chỗ để đánh giá cao trong tương lai. Con xem, thấy tôi không có phản ứng, bố tôi tưởng tôi đang ngủ. Nhưng khi nói về vùng ngoại ô phía Tây, tôi bắt đầu đá vào bụng. Khu ổ chuột ngoại ô phía Tây, mua nhà ở đây. Đó là náo bị nước ối ngâm quá nhiều phải không? Rác rưởi cũng không nói nữa. Hơn nữa ở vùng quê có người ngỗ ngược. Người ở đây nói chuyện nhỏ không dễ hòa hợp chút nào. Giống như bà chủ của cửa hàng nhỏ đó. Vợ tôi đã ngất xỉu. Bà ta vẫn không có chút lòng trắc ẩn nào. Mua nhà ở đây tuyệt đối không được. Thái Hà, anh không đồng ý mua nhà ở đây. Hơn nữa chúng ta mua còn nhiều hơn một căn. Khi đầu tư thất bại, vậy thì số tiền này không còn nữa. Nguyệt Minh, tiền của chúng ta đều là do đứa trẻ này mang đến. Dù là trùng hợp cũng tốt. Hay là ý trời. Em nghĩ không có đứa bé thì không có tiền. Hơn nữa chúng ta vốn là nửa đời nghèo khổ. Coi như chưa từng có số tiền này. Vậy thì có sao? Cho nên là, vì vậy, em nghĩ chúng ta nên nghe đứa trẻ này một lần nữa. Không được bố này. Đây chỉ là 200 vạn thôi. Đã để bố không bỏ cuộc như vậy, tầm nhìn hạn hẹp. Phải biết rằng khoản đầu tư của bố vào lúc này sẽ đổi lại cho bố ít nhất 50 lần phản hồi trong tương lai. 50 lần coi như chỉ đầu tư 100 vạn.
vậy cũng có thể nhận lại số tiền 5.000 vạn. Ngay lúc này, Trương Thái Hà đột nhiên giọng điệu buồn bã nói, Nguyệt Minh, anh đã thay đổi rồi, chúng ta có việc luôn là thương lượng với nhau, nhưng hôm nay anh lại đỏ mặt với em vì tiêu tiền. Vợ ơi, là do anh nóng này. Nhưng mà số tiền này có thể là tài sản duy nhất cả đời của chúng ta. Anh không thể mạo hiểm dễ dàng như vậy. Bây giờ chúng ta đã có rồi, lại mất đi thì làm sao có thể cam tâm. Những thăng trầm lớn không phải là điều anh có thể chịu đựng được. Em cũng đừng ép anh nữa, để tránh làm em không vui lại động tới thai khí. Xem ra bố vẫn quan tâm đến mẹ con đúng không? Vậy thì tốt, nghĩ tới đây, tôi duỗi chân ra thì bắt đầu đá liên tiếp. Thái Hà, em không sao chứ? Con bảo bố ngang ngược, không đồng ý đúng không? Vậy con sẽ đá tới khi bố chuyển ý đồng ý thì thôi. Chỉ cần bố còn thương vợ, con không tin là không trị được bố. Đạp liên tục. Trong vòng chưa đầy 1 phút, làm cho Trương Thái Hà mặt tái nhợt, đổ mồ hôi. Sao thằng bé này đột nhiên phát điên? Nguyệt Minh nhanh nhanh. Chúng ta mua nhà ở Tây Giang. Anh mau nói đi. Anh mua là không được sao? Mua nhà ở ngoại ông phía Tây. Mua hết 200 bạn này rồi không đi đâu cả. Cùng với câu nói cuối cùng của Bành Nguyệt Minh, bụng Trương Thái Hà lập tức yên tĩnh lại. Người cha tương lai của tôi, bố thật là rượu mời không muốn lại muốn rượu phạt. Chỉ là đau lòng khiến mẹ tương lai của tôi phải chịu đựng thôi. Nhưng vì tương lai tốt đẹp hơn, con trai cũng chỉ có thể như vậy thôi. Xin lỗi, mẹ của con. Sau khi quyết định, Bành Nguyệt Minh sáng sớm hôm sau đã bắt đầu đi bộ đường phố, chuẩn bị mua số lượng lớn nhà ở ngoại ông phía Tây. Anh cái nói gì? Anh muốn mua phòng của nhà tôi. Anh không phải là tên lừa bịp đấy chứ. Chị ơi, vậy chị hãy suy nghĩ trước đi, tôi sẽ quay lại sau. Nếu được, tôi sẽ làm theo giá thị trường 1 mét vuông 40 tệ. Chuyển nhượng mua lại trực tiếp. Sau đó bà Nguyệt Minh để lại một câu như vậy rồi bỏ đi. Đi từng nhà lại bắt đầu liên tục gõ cửa, không ngừng tìm hỏi. Nhưng cuối cùng câu trả lời đều giống nhau. Mọi người đều giữ thái độ nghi ngờ, nhưng cùng với những bước chân không ngừng của Bành Nguyệt Minh, trong con hẻm phía sau anh ta cũng dần dần tụ tập một đám người. Người đó cũng đến nhà mấy người sao? Tới rồi, mấy người nhà chúng ta đều tới rồi, hắn muốn làm gì? Mua nhà ở đây. Hơn nữa xem ra còn không chỉ mua 1 căn. Hình như, tôi đã hỏi rồi, anh ấy muốn mua 150 căn cùng một lúc. 150 căn. Đó không phải là tất cả những ngôi nhà chúng ta có ở đây sao? Anh ta có nhiều tiền như vậy không? Nghe nói là một tay giao tiền một tay chuyển quyền sở hữu. Xem ra không phải kẻ nói dối. Sau khi điều này được xác định, tâm tư mọi người lập tức trở nên sống động. Tôi nói, thực ra những gì chúng tôi bán cũng là một điều tốt. Sống ở đây rách nát, tốt hơn là đổi tiền nhà để chuyển đến thành phố. Cô nói thì nghe dễ dàng. Nhà ở thành phố giá bao nhiêu? 80 tệ 1 mét vuông, vẫn là khu nhà bình thường. Mà giá của chúng tôi là bao nhiêu? Giá Bắc cải 40 tệ, bán giờ không được ngủ ngoài đường uống gió Tây Bắc. Mua hơn 100 căn cùng một lúc. Loại người này không phải là đầu óc bị lừa đá rồi. Chắc chắn là có mục đích nào đó. Nếu đã như vậy, vậy thì không thể theo giá thị trường được rồi. Dù sao chúng ta cũng không có tiền đổi phòng. Có lẽ chúng ta nên có một ý tưởng về anh ấy. Không được thì vẫn sống ở đây. Không có gì thay đổi. Nếu người đó thực sự có mục đích khác, vậy thì chắc chắn anh ta sẽ mua, dù giá bao nhiêu cũng sẽ mua. Thế là, từng người một bắt đầu tính giá cắt cổ. Bố nó, đàm phán với người ta thế nào rồi? Thật sự là người dân vùng núi nghèo. Đạo lý này càng cổ xưa không thay đổi. Những người này, nghe này, anh muốn mua hơn 100 căn hộ. Từng người một nhãn cầu đều đỏ. Hỏi anh 1 mét vuông giá 200 nhân dân tệ. Chỉ là những ngôi nhà sắp sụp đổ. Có thể ra mức giá này không? Sao họ không đi cướp đi? Cái gì? Họ muốn 200 tệ. Làm sao đây? Xem ra đứa bé chưa sinh này vẫn không hiểu tình hình bên ngoài. Chúng ta không thể chỉ nghe lời của nó. Vẫn là dùng phán xét của chính mình mới được. Với cái giá này, tốt hơn là mua nhà trực tiếp từ thành phố. Ít nhất một cái nhìn là có thể nhìn thấy sự đảm bảo đánh giá cao. Năm ngoái đến năm nay, giá nhà của tòa nhà trị giá bao nhiêu thì tăng thêm 10 mấy đồng, nhưng cũng có thể tiết kiệm hàng chục ngàn phí di chuyển. Tại sao không làm? Không phải chỉ là gấp 4 lần cộng với phí di rời sao? Cho dù là họ lợi dụng lừa cướp, nhưng chúng ta cũng có không gian đánh giá cao gấp 40 lần. Hơn nữa, bố đang lấy đi nơi ở của người ta. Còn không để người ta làm lợi cho mình nữa, tất cả đều nghèo. Nếu đã như vậy, sao không bằng làm chút phúc lợi đi? Bố nó, nhưng thằng bé lại đá em. Xem ra nó vẫn không đồng ý mua nhà ở thành phố. Làm sao đây? Đứa bé này chưa sinh ra sao lại ngoan cố như vậy? Rủi ro khi mua nhà là rõ ràng. Chúng ta đã nói chuyện lâu như vậy rồi. Sao nó cứ không hiểu thế? Hay là như này đi. Theo giá chào bán của họ, dù sao cũng không đủ để mua hơn 100 căn. Vậy thì mua 70 căn trước đi. Chúng ta còn có thể để lại ít tiền sống trong tay. Như vậy chờ đứa trẻ sinh ra coi như vùng ngoại ông phía Tây mất hết.
cũng không đến mức phải sống chật nữa. Anh thấy sao? Được. Dù sao số tiền này cũng là do đứa trẻ này mang đến, cho dù thật sự mất hết thì cũng coi như chưa từng có. Dù sao, cuối cùng chúng ta lấy bao nhiêu, thay đổi điều kiện sống. Được rồi, xem ra người mẹ này của mình có nhiều suy nghĩ hơn người bố này. Như thế này, không chỉ đạt được ý tưởng của mình, còn để lại một ít tiền hoạt động, tưởng mình làm việc khác. Còn lại hơn 40 vạn là đủ để thể hiện tài năng của mình. Từ 150 căn hộ đột nhiên giảm xuống chỉ còn 70 căn. Em sợ ngày mai cái này, rể cha này, sẽ mang lại bất ngờ cho chính mình. Một tai nạn, tôi trùng sinh lại vào trong một bào thai. Với ký ức kiếp trước, tôi đề nghị bố đi mua nhà ở ngoại ông phía Tây. Mà người cha nhiều lần đụng phải tường, lần này trực tiếp tìm được ủy ban khu phố. Xin chào, tôi là Bành Nguyệt Minh, cậu là Bành Nguyệt Minh. Giờ anh là người nổi tiếng rồi. Hôm qua một ngày, tin tức anh muốn mua nhà đã lan khắp vùng ngoại ông phía Tây. Có thể cho chúng tôi biết không? Anh định làm gì khi mua nhiều phòng như vậy? Tôi đã sẵn sàng để tự sử dụng. Tự sử dụng, nhưng dù sao, có thể đưa 70 hộ gia đình ra khỏi đây và thoát nghèo. Đó cũng là chiến tích của chúng tôi. Tôi sẽ triệu tập đại diện quần chúng. Anh có thể cho họ biết ý định của anh là được. Nhưng về hiệu quả như thế nào? Có ai muốn bán không? Vậy thì tôi không thể đảm bảo được. Ngay sau đó đại diện cư dân đã đến ủy ban khu phố. Trong khoảnh khắc nhìn thấy Bành Nguyệt Minh, các đại biểu bắt đầu thảo luận. Lại là người mua nhà đó. Xem ra anh ta thật sự có công dụng khác. Không đạt được mục đích thì không bỏ cuộc đâu. Càng như vậy mới càng tốt. Tôi cảm thấy chúng tôi yêu cầu giá 200 tệ một mét cũng hơi ít. Anh có thể kéo xuống đi. Anh có bản lĩnh muốn một căn 51.000, người ta cho anh mới được. Đừng để sư tử mở miệng, cuối cùng chạy đi mới đêm khuya. Bà Nguyệt Minh, hãy nghe những người này. Trong lòng không khỏi lại nổi lên một tia lửa giận dữ. Thật sự là thiếu lòng người. Nếu con trai tôi không bán phước cho chúng tôi đã trúng thưởng. Tôi em rằng trong cuộc đời của mấy người, tất cả đều phải sống ở nơi tồi tàn này. Bây giờ là cơ hội để cải thiện điều kiện sống. Hoàn toàn có thể cho các người chuyển vào thành phố. Hơn nữa còn là nhà lớn đợi các người. Ngược lại sư tử mở miệng lớn trong lòng không có giới hạn. Theo ta thấy các người đáng phải nghèo khổ. Rất nhanh, Chủ tịch Ủy ban khu phố đã duy trì trật tự. Hiện trường yên tĩnh. Chào mọi người, hôm nay tôi đến đây, vẫn là ý như hôm qua, mua nhà, điều kiện thì có thể làm theo 200 mà mọi người đề xuất ngày hôm qua. Cộng thêm 500 phí chuyển nhượng, quả nhiên là thiếu rồi. Nếu không đối phương sao có thể nhanh chóng đồng ý làm sao bây giờ? Hối hận đi, tăng giá ngay lập tức. Có lẽ anh ta sẽ nhượng bộ. Con trai à, đây là con trả hơn giá thành phố đều phải mua nhà. Người giúp họ thoát nghèo. Nếu con có thể nhìn thấy khuôn mặt của họ, không biết còn hứng thú mua nhà ở đây không? Mọi người yên lặng đi, nhưng có một điều phải thay đổi. Ban đầu tôi muốn mua hết nhà ở ngoại ông phía Tây. Nhưng vì giá mọi người trả quá cao, điều này vượt quá khả năng chịu đựng của tôi. Vì vậy, bây giờ tôi chỉ có thể giá một nửa và mua tổng cộng 70 bộ. Vì vậy, muốn bán nhà thì nhanh chóng đến đây đăng ký đi. Mọi người vừa nghe, ngay lập tức ngơ ngác. Ban đầu 150 căn, bây giờ hóa ra là 70 căn. Trời ơi, 70 căn hả? Một nửa không còn, nếu như này chạy chậm còn có chỗ không? Lúc này Bành Nguyệt Minh có chút sửng sốt. Lúc mua 150 căn cũng không thấy họ tích cực như vậy. Ngược lại, từng cái một lưng thẳng, hận không giao giá chân trời. Để anh ấy mua hết sạch. Tại sao số lượng giảm một nửa, họ ngược lại như bị điên, sợ không lấy được. Mọi người xếp hàng đi, tôi chỉ có khả năng mua 70 căn hộ. Vì vậy, sau 70 người, xin vui lòng tự suy nghĩ. Lời này vừa nói ra, đám đông tranh nhau xếp hàng đông đúc. Họ đều muốn giành lấy 70 chỗ đủ để thoát nghèo. Trong một thời gian, bạn không thể săn được với tôi. Những người này hôm qua đã trả giá chào bán bừa bãi, hôm nay, nhưng lại là gió bình thường chiếm chỗ. Vậy mà sắp tới mức tôi sống bạn chớt để tranh. Làm sao có thể, cứ thế này, em rằng hôm nay một ngày cũng đừng nghĩ nửa thành một cái. Các người cứ thế này, chỉ là lãng phí thời gian. Không muốn bán nữa phải không? Vậy thì bỏ đi. Tôi sẵn sàng giảm giá, 150 tệ một mét bán cho anh. Tôi cũng muốn 150 một mét. Bành tổng, anh nhất định phải để lại cho nhà chúng tôi một chỉ báo nhé. Gia đình tôi có 8 người, ăn cơm đều phải đứng đây. Tổng giám đốc Bành, điều kiện của gia đình chúng tôi còn khó khăn hơn. 3 thế hệ già trẻ chỉ có 50 mét vuông. Anh thấy tôi đáng thương, mua nhà của chúng tôi đi. Với người đầu tiên chủ động giảm giá. Tiếp theo là các doanh nghiệp đang bùng nổ. Lần sau đến lượt Bành Nguyệt Minh chết lặng rồi. Cái này nói sao? Sao đột nhiên lại chủ động yêu cầu giảm giá? Còn cầu xin bán nữa. Phong cốt của ngày hôm qua đâu? Sức mạnh đòi giá quá cao thì sao? Có bị gió thổi bay rồi à? Nếu mấy người chủ động giảm giá rồi, vậy có phải đến lượt tôi đứng thẳng không? Mọi người yên lặng đi.
Nói thật cho mọi người, tiền của tôi cũng không nhiều, cho dù các bạn giảm giá cũng không mua được toàn bộ 150 căn, cho nên còn phải mua theo 70 căn. Tốt nhất mọi người nên xếp hàng, nếu tiếp tục chen lấn, tôi sẽ không mua nữa. Bênh tổng tôi trả 100 tệ một mét bán cho anh, 100 tệ một mét vuông, tên này bị điên rồi à? 100 tệ một mét cho dù có tới thành phố, cũng chỉ có thể miễn cưỡng ở một ngôi nhà bình thường, cho dù là nhà bình thường trong thành phố, vậy cũng mạnh hơn chỗ này gấp trăm lần. Tổng giám đốc Bành, tôi cũng tình nguyện, 100 tệ một mét, số này, chắc chắn anh sẽ để nó cho chúng tôi. Đúng vậy, Bành tổng, anh sẽ không bao giờ để 100 tệ một mét mà không mua, nhất định phải mua 150 tệ một mét sao? Tôi sẽ đăng ký, nhấn dấu tay ngay lập tức, giá giảm một nửa, vậy tiền của tôi đủ để mua 140 căn rồi. Thật sự muốn mua nhiều như vậy sao? Con trai tôi, con chưa nhìn thấy thế giới này. Ngay cả khi con có sức mạnh của nhà tiên tri, nhưng không thực tế cũng không được. Nhà chúng ta vất vả mới có tiền, tôi tuyệt đối không thể để cho nước trôi mất. Thái Hà, anh về rồi. Có gì vui mừng vậy? Có lẽ em không biết. Những người đó nghe anh giảm một nửa số lượng mua hàng, ngay lập tức như điên. Không chỉ bắt đầu chủ động giảm giá và cầu xin bán nhà cho anh. Xem ra, bố tôi thật sự mang đến cho tôi bất ngờ. Chỉ số mua giảm một nửa, những người mong muốn cải thiện cuộc sống, không thể phá vỡ bức tường gió, chắc là đã lấy hết 150 căn rồi. Giảm xuống bao nhiêu, anh lại mua thêm bao nhiêu, vì để bảo hiểm. Anh đã mua cả 100 căn, không chỉ tiết kiệm cho chúng ta thêm 40 vạn nữa, nhưng cũng tăng số lượng mua. Thế nào, anh thông minh chứ? Thông minh, cha, nếu bố không phải là bố tương lai của con thật sự muốn mắng mẹ. 101 mét vuông mặc dù gấp đôi giá thị trường, nhưng với tôi, điều đó đã cho tôi một cơ hội lớn. Tiền có đủ rồi, có thể mua hết rồi. Nhưng bố thì sao, nhìn thấy tiền mở mắt lại không nỡ nữa. Bố có biết, một dặm đã mất hàng mấy nghìn vạn. Sáng sớm ngày hôm sau, chờ Bành Nguyệt Minh đến cơ quan quản lý nhà ở sau khi chốt lặng. Đây đâu phải 100 hộ, rõ ràng là cư dân vùng ngoại ô phía Tây đều đến đây. Chính ngay lúc này, đột nhiên một bóng người bay tới. Nguyệt Minh đại huynh đệ, tối qua tôi vừa từ nhà mẹ về. Tôi đã nghe nói chuyện về anh. Tôi sớm đã nhìn ra rồi. Ấn đường của anh đây, vòng tròn, rõ ràng là tướng giàu có. Anh xem ánh mắt của tôi quả nhiên không tệ đúng không? Người phụ nữ này khi vợ cô ấy ngất xỉu, tự đuổi mình ra khỏi cửa hàng của cô ta. Hôm nay đến nhiệt tình rồi, sao cô lại ở đây? Nhà tôi mua hình như không có nhà các cô. Bành tổng à, nhà tôi của thật không đến lượt. Nhưng mà, tôi cũng là nhân chứng cho thành công của anh. Không phải sao, nhìn anh giàu thế. Hãy chăm sóc chúng tôi. Dù sao cũng không tệ bộ nửa bộ này phải không? 100 căn tôi đã đặt rồi. Thêm một bộ nữa cũng không thể chấp nhận được. Cô về đi, Nguyệt Minh bất kể thế nào. Ngày đó, chúng tôi cũng xem kết quả mở thưởng ở chỗ người ta. Điều này phải trải. Vậy được, nếu cô đồng ý. Vậy thì theo giá 80 tệ một mét vuông. Không muốn thì thôi, được. Chỉ 1 mét vuông 80 tệ bán luôn. Tổng giám đốc Bành, tôi cũng muốn 80 tệ một mét vuông bán cho anh. Ngay sau đó, luôn theo dõi mọi người ở đây lập tức đã vây quanh hai vợ chồng Bành Nguyệt Minh. Lần này đến lượt Bành Nguyệt Minh chớt lặng. Đúng lúc này tai nạn xảy ra, Trương Thái Hà bị đám đông nhấn chìm. Một người vô tình ngã xuống bên cạnh. May mà sức khỏe tốt, nếu không sẽ nguy hiểm. Hãy nhớ rằng đừng bao giờ để cô ấy vật lộn nữa. Nếu không các vị thần đều không thể bảo vệ con của anh. Vâng, sau này tôi nhất định sẽ chú ý. Cảm ơn bác sĩ, cảm ơn y tá. Tổng giám đốc Bành thế nào? Vợ anh ổn chứ? Không sao, còn nữa 150 căn hộ của bạn, tôi đã mua tất cả. Mọi người lập tức đứng tại chỗ. Câu nói này của Bành Nguyệt Minh, dẫn đầu bởi chị dâu béo, cùng với 10 mấy người đều bị làm cho sốc. Rất nhanh, tin tức khu ổ chuột ngoại ông phía Tây bị cá nhân mua, như có cánh vậy, nhanh chóng lan rộng khắp Nam Giang. Bà ơi, bà nói cái tên Bành Nguyệt Minh này, có thể là cháu trai của tôi không? Cháu trai của ông, Trần Khải Ngôn. Có phải ông già mà hồ đồ rồi không? Bắt được ai cũng muốn nhận người thân. Hắn còn không có 100 tệ tiền xe. Còn phải mở miệng với người của ông nữa. May mà tôi không đồng ý. Nếu không sẽ đánh nước trôi. Trên báo nói rồi. Cái này Bành Nguyệt Minh mấy ngày trước ở Tân Hải trúng thưởng lớn. Tổng cộng 200 vạn tiền thưởng. Sau khi trừ thuế thu nhập, cũng có thể để yên 180 vạn trong túi. Đặc biệt là ở Tân Hải. Lại cùng tên cùng giới tính, nói không chừng chính là anh ta đấy chứ. Chẳng lẽ thật sự là để cho hắn dẫm lên phân chó đi xu xẻo rồi. Một tên nghèo kiết xác, người ăn bữa này nhưng không ăn bữa sau, đột nhiên trở nên giàu có. Ông Trần, nếu không thì ông đi đến Tân Hải đi. Nếu không phải là cháu trai của ông,
Vậy ông quay lại trực tiếp là được rồi. Nếu thật sự là hắn, vậy con trai chúng ta mua nhà kết hôn thì không cần phải lo lắng nữa. Thiếu 5 vạn tệ kia ông trực tiếp hỏi anh ta mượn một chút. Không phải muốn một chút không phải là giải quyết sao? Đứa con trai thất vọng đó vẫn chưa kết hôn, bị người ta bóc chốt rồi. Sống với chúng ta có gì không tốt? Trước đây không phải đều như vậy sao? Cứ phải mua nhà mới. Hại lão tử sắp phiền tới chót rồi. Tiết kiệm nửa đời người. Ông đừng làm vậy nữa. Bây giờ không phải có cách sao? Còn không nhanh chóng thu xếp một chút, đi xem tình huống thế nào. Người thân giàu có thì phải thừa nhận. Ngày hôm sau, gia đình Nguyệt Viễn Minh đang đắm chìm trong niềm vui khi chuyển đến một ngôi nhà mới. Vợ ơi, cuối cùng chúng ta cũng có một cuộc sống tốt đẹp. Căn nhà lớn này, mấy ngày trước anh còn không dám nghĩ đến. Cuối cùng chúng ta cũng có thể sinh con, có nhà riêng của mình, không cần phải sống một cuộc sống lang thang nữa. Bố ơi, mẹ ơi, hai người cũng quá nông cạn phải không? Điều này làm hai người hài lòng rồi. Xem ra bây giờ còn chưa thể thử giao tiếp với mẹ, nếu không thì làm bà ấy sợ. Sau đó, để chế kinh doanh mà tôi sẽ xây dựng trong tương lai, đã lưu thai chót rồi. Bố nó, anh nói chúng ta sẽ đặt tên cho đứa bé là gì? Nếu là con trai thì gọi. Đây là nhà mới. Chúng tôi mới chuyển đến đây được nửa ngày. Đặc biệt là ở thành phố Tân Hải, chúng ta cũng không biết ai cả. Sao lại có khách đến nhà rồi? Chú, sao chú biết cháu sống ở đây? Nguyệt Minh. Quả nhiên là cháu. Chuyện của cháu ta đều đọc được trên báo rồi. Đây không phải, dì của cháu vội vàng bảo ta đến chúc mừng cháu. Chú Thập Nhị, chú đúng thật là khách hiếm, khi hai vợ chồng không mở nồi. Chú ngay cả đến một nắm gạo cũng không nỡ để cho. Nói cái gì có 100 tệ còn phải mua thức ăn cho chó. Cháu trai người còn không bằng một con chó. Bây giờ biết Bành Viễn Minh đã lật người rồi, lập tức tới tìm. Cái đó, mấy năm nay chúng ta không qua lại. Đúng là chú hai chăm sóc hai đứa không chu đáo. Chăm sóc không chu đáo, các người không chỉ chăm sóc không tốt, đó là thuần túy chưa từng chăm sóc. Chú ơi, chúng con cũng vừa chuyển đến nhà mới, bếp hay gì đó vẫn chưa mua đâu, cho nên cũng không mời người ăn cơm nữa. Này Thái Hà. Lúc đó, chú cũng muốn giúp hai người, nhưng cháu cũng biết, dì cháu là một con hổ cái. Chính là bà ta ra lệnh cho chú, không để chú giúp. Cho đến bây giờ, chú còn có một cái gai trong tim. Thái Hà gần như là được rồi. Dù sao cũng là chú của anh. Chú ruột, chúng ta là con cháu không thể quá đáng. Chú ruột, anh quên lúc đó bị người ta đuổi ra khỏi nhà, đã quên sự khác biệt giữa ăn ngủ và ăn xin trên đường đi rồi à? Lúc đó họ chỉ cần đưa tay ra, chúng ta cũng không đến mức sống khổ như vậy đâu. Hơn nữa bọn họ cũng chỉ là giơ tay thôi. Nhưng lúc đó sao lại không nói là chú ruột? Anh nhận người nhà, người ta không nguyện ý nhận anh. Đừng nói nữa, chú, lâu quá rồi không gặp. Sức khỏe của hai người không sao chứ? Mọi thứ ở nhà đều ổn. Nguyệt Minh à, một lời khó nói. Cháu là người thân của chú. Chú cũng không giấu gì với cháu. Em trai của cháu Tiểu Vĩ không phải đã tìm được đối tượng sao? Người ta nhất quyết đòi phải mua nhà mới chịu kết hôn. Hơn nữa còn phải có những tòa nhà lớn trên 100 mét vuông. Thêm vào đó là hôn nhân, ngoài ra còn có các chi phí khác. Đừng nói những người làm công ăn lương của chú lấy tiền ở đâu. Tôi biết ngay mà, chú tuyệt đối không có việc gì không đến Tam Bảo Điện. Quả nhiên đây là biết chúng ta có tiền rồi, lại đến nhận người thân. Chỉ là muốn mượn tiền sao? Nhà chúng tôi không có tiền. Có tiền cũng sẽ không cho người ngoài mượn. Tôi còn phải mua thức ăn cho chó. Thái Hà, sao lại nói như vậy? Chú sao có thể là người ngoài? Ông ấy là em ruột của mẹ anh. Thì ra những người thân là một nhân vật phản diện tuyệt đối. Bản thân người bố này cũng thật là khỏi sẹo rồi lại quên mất đã từng bị đau. Ngay khi người giàu ép buộc họ giả vờ, vẫn là mẹ mình hiểu. Nuôi sói mắt trắng không quen thì không bằng nuôi nữa. Chú nói này Thái Hà, là một người vợ, lại là một vãn bối, chú phải nói với cháu hai câu. Không lớn không nhỏ không quan trọng, nhưng nhất định phải bảo vệ chồng mình. Đây mới là việc người phụ nữ nên làm nhất. Ở nông thôn rất đặc biệt. Con lừa già này dám gọi mẹ ruột của tôi. Ông thực sự coi mình như một món ăn. Khi Trần Khải Ngôn nói xong, Trương Thái Hà một khuôn mặt lập tức nghẹn thành đỏ bừng một mảnh. Người đàn ông giận dữ. Trương Thái Hà sắp mở miệng trả lại độc, nhưng lại bị Bành Nguyệt Minh trực tiếp ngắt lời Thái Hà. Đừng nói nữa, chú cứ nói đi, con thiếu bao nhiêu tiền? Cái đó vốn còn thiếu 5 vạn. Nhưng chú vừa tính lại, 5 vạn không đủ. Ông già này, rõ ràng đây là nhìn thấy thái độ của Bành Nguyệt Minh, bắt đầu được nước đẩy thuyền rồi. Sợ rằng ngay từ đầu, đến 5 vạn cũng là nói bừa ra. Bây giờ thì hay rồi được nước lần tới, chỉ là không biết chính người bố này của mình
Có thể thật sự đồng ý không? 5 vạn cũng không đủ à? Vậy cháu cho chú vay 10 vạn nhá. Không được, một xu tiền trong nhà cũng không được động. Đó là để lại cho con trai tôi. Thật không hổ thẹn là cháu trai của Trần Khải Ngôn của ta. Đúng là giàu tình cảm. Tình yêu là trên hết. Không giống một số người nào đấy. Không có tôn ti, lớn nhỏ cũng không nói nữa. Còn hay thay đổi như vậy. Con trai tôi Tiểu Vĩ là em họ của hai người. Hai người cứ nhẫn tâm nhìn xem, nó không thể kết hôn vì không có tiền sao? Nhẫn tâm, lúc trước các ngươi không phải cũng nhẫn tâm nhìn chúng tôi chớt đói sao? Lúc đó sao chú không nói mình hay thay đổi? Bây giờ hãy nói lý lẽ với tôi. Con trai chú có kết hôn hay không là việc của tôi. Con mẹ mày, đồ lão già như mày lại làm tao đau khổ. Bố tôi ơi là bố, sao bố lại là người như vậy? Thái Hà, em đã nói xong chưa vậy? Chú không phải đã nói rồi sao? Lúc trước là gì ép chú? Anh không tin chú anh có thể đối xử tàn nhẫn với anh như vậy. Ngoài ra, nhà chúng ta bây giờ cũng không thiếu 10 vạn tệ này phải không? Vậy không phải còn có 50 vạn sao? Bành Nguyệt Minh khi nói lời này còn lấy khóe mắt. Nhìn Trần Khải Ngôn một chút, rõ ràng đây là nhịp điệu của sự ép buộc. Kết thúc rồi, xong thật rồi, bố. Nếu tôi biết bố là con người như này, tôi sẽ đợi sau khi sinh ra mới thể hiện tài năng. Kết quả của việc con trai bạn vắt óc, nhưng lại bị người dùng để tặng miễn phí. Bố được đấy. Chú đi thôi. Cháu sẽ rút tiền cho chú. Rất nhanh hai người đến ngân hàng. Lúc đó ngân hàng các nơi không có kết nối mạng. Chưa có quyền truy cập. Đồng chí, tôi rút tiền. Anh lấy bao nhiêu? Tôi lấy 10 vạn. 10 vạn. Ánh mắt kiểm tra của nhân viên bán hàng trực tiếp đầy cảnh giác. Trong mắt cô ấy, hai người này căn bản là không có tiền chủ. Lần này lấy 10 vạn chắc chắn có vấn đề. Tiểu đồng chí, đây là cháu trai tôi. Nó rút tiền cho tôi. Lấy tiền cho chú. Chờ một chút. Nói xong, cô ấy đứng dậy và đi vào cửa chống trộm bên trong. Nguyên Minh, chuyện gì vậy? Không phải là cháu không có nhiều tiền như vậy trong phiếu sao? Chú đang nói gì đó? Không có tiền, cháu có thể đưa chú đến đây không? Ngay sau đó, một nhóm an ninh của ngân hàng đã đến. Họ đã vây hai người họ vào hai bên. Xin chào, chúng tôi đến từ bộ phận bảo vệ ngân hàng. Làm ơn đứng yên đây. Chúng tôi đã báo cảnh sát rồi. Đồng chí, chuyện gì vậy? Có hiểu lầm gì không? Hiểu lầm. Các ngươi liền Bành Nguyệt Minh mang theo chú hai đến ngân hàng rút tiền, nhưng bị ngân hàng coi là kẻ trộm báo cảnh sát bắt giữ. Đồng chí này, chắc là có sự hiểu lầm nào đó. Tôi không ở cùng người này. Chúng tôi không quen. Không quen, chú ruột ơi. Sao lại không quen? Hơn nữa tôi đến đây là để rút tiền cho chú. Sao lại không phải cùng nhau? Không quen. Quen hay không không phải ông nói là tính. Bành Nguyệt Minh, mày đã làm tao đau khổ rồi. Mày nói tiền của mày có phải đến từ đường không đúng không? Làm sao cháu lại có tiền không đúng được? Hay là đợi đồng chí cảnh sát điều tra rõ ràng rồi mới nói? Ai là chú Mai? Tao không quen mày. Rất nhanh hai người được mang về cục cảnh sát. Anh tên là gì? Đây có phải là phiếu giảm giá của bạn không? Đó là phiếu của tôi. Tên tôi là Bành Nguyệt Minh. Cuốn sổ này rõ ràng là của Trương Thái Hà. Sao lại thành của anh? Nói thật đi. Anh có phải ăn trộm không? Tôi đã thấy nhiều người mù như các người rồi. Mang theo một cơ hội thì hạ tay, không biết đã hại bao nhiêu người. Đồng chí, anh nhầm rồi. Trương Thái Hà là vợ tôi. Tiền của chúng tôi là phần thưởng khi mua vé số. Bạn có thể điều tra ngay lập tức. Tôi cũng đã mua toàn bộ khu nhà gỗ ở ngoại ông phía Tây. Ngay lúc này, một cảnh sát khác bước vào. Bành Nguyệt Minh xin lỗi. Chúng tôi nhầm rồi. Vợ anh đang trên đường đến đây. Khi cô ấy đến, bạn có thể đi. Ngay sau đó Trương Thái Hà đến đồn cảnh sát. Sau khi làm xong thủ tục, chuẩn bị rời đi cùng Bành Nguyệt Minh. Lúc này một cảnh sát hỏi, xin hỏi. Người tên là Trần Khải Ngôn, hai người có quen không? Không quen. Lúc này, một phòng thẩm vấn khác. Thành thật nói đi. Sẵn sàng cho ông 10 vạn tệ, tôi đúng là thông minh quá lại. Tự làm khổ mình. Đồng chí Bành Nguyệt Minh kia. Nó là cháu trai của tôi kết hôn vì con trai. Đây mới đến mượn tiền nó. Vừa rồi xảy ra hiểu lầm. Không phải tôi không dám nhận người thân thôi sao? Tốt nhất là ông nói như vậy, sau khi đồng chí điều tra. Nhanh chóng tìm hiểu rõ. Được rồi, bây giờ mọi thứ đã rõ ràng rồi. Ông cũng có thể đi. Sau này trong mắt cũng chỉ có tiền. Bành Nguyệt Minh, mày đợi đó cho tao. Giọng điệu này tôi nhất định phải nói. Trương Thái Hà, mày cũng đợi đấy. 10 vạn tệ này Trần Khải Ngôn tao kết rồi. Thái Hà, xin lỗi, làm em tức giận rồi. Bỏ đi, chú anh là ai? Anh cũng nên biết chi tiết hơn phải không? Như vậy cũng được, sau này ông ta sẽ không đến nữa.
Mẹ ơi, mẹ là một người tốt bụng như vậy, tại sao lại để mắt đến bố con? Đầu óc vừa nóng thì giả vờ ép, bình tĩnh thì khó chịu. Mẹ nhìn đi, cái gọi là tính cách khó thay đổi, cái này thua lỗ ăn ông ấy cũng sẽ không có trí nhớ dài. Vợ à, em yên tâm đi, anh sẽ không bao giờ ngu ngốc nữa. Chúng ta vừa chuyển đến thành phố. Bây giờ điều kiện sống cũng được cải thiện, nhưng không thể ngồi ăn không. Em còn 3 tháng nữa mới sinh, chúng ta nên làm gì nữa đây? Nếu không bạn sẽ đến công trường để tìm việc làm. Làm việc trước đi. Mọi thứ đợi sau khi đứa trẻ được sinh ra rồi mới nói. Không được, bố nó. Hình như em nghe thấy có người đang nói chuyện với em. Nói lời em vừa mới nói là không được. Có phải nó không? Không thể nào chứ, sao anh không nghe thấy? Ý tưởng của tôi thực sự có thể thành hiện thực. Tình mẫu tử có sợi dây liên kết, có thể giao tiếp một cách tự nhiên. Mẹ à, mẹ là con đang nói chuyện với mẹ. Thật sự là nó nói chuyện. Em sợ liệu đứa con đang mang trong bụng này có phải là yêu quái không? Bố nó thực sự là đang nói chuyện với em. Con gọi em là mẹ. Đến em không bị ảo giác âm thanh phải không? Không, chắc chắn không phải ảo giác. Con trai, con là nam hay nữ? Con là con trai của mẹ. Tên con là Bành Hồ. Bằng cách đá vào bụng, thế giới bên ngoài cũng được. Em bé nói chuyện cũng miễn cưỡng chấp nhận được. Nhưng con đã tự đặt tên cho mình rồi. Đây còn là một đứa bé không? Vợ sao vậy? Bố nó, thằng bé nói nó là con trai. Con nói nó tên là Bành Hồ. Tự đặt tên cho mình. Đây còn là người không? Vợ à, em có thể mang quỷ thai không? Bố sao có thể nói con trai người là quỷ chứ? Con không phải quỷ. Con là một người bình thường. Chỉ là mọi thứ. Ngay cả con cũng không biết chuyện gì đang xảy ra. Càng không thể giải thích cho hai người. Hãy nhớ rằng con là con trai của hai người. Con trai bình thường là được rồi. Bành Hồ à, con có thể cho tôi biết làm thế nào con biết về thế giới bên ngoài. Tại sao trước đây vẫn không có động tĩnh? Con cũng là mấy ngày trước đột nhiên tỉnh lại, mới biết mình xuất hiện trong bụng của mẹ. Về phần trước đây vẫn không có động tĩnh, có lẽ là đang ngủ. Đối với những chuyện bên ngoài, con biết qua cuộc trò chuyện của hai người. Vậy làm thế nào con biết số xổ số? Đoán thôi, người bố này vừa rồi không phải đều đang nghi ngờ con là một quỷ thai sao? Có trí nhớ thì không phải là quỷ thai là cái gì? Vợ ơi, nó nói gì vậy? Đứa trẻ này có khả năng đặc biệt. Xem ra sau khi sinh ra chắc chắn là một thần đồng. Bố nó. Chúng ta thật may mắn. Thật tốt khi có một đứa con như vậy. Tương lai còn lo sống nghèo khổ không? Thật là ông trời có mắt. Là mộ tổ tiên nhà Bành chúng tôi bốc khói xanh. Vậy em hỏi đứa bé này xem. Bây giờ chúng ta làm gì là thích hợp? Con trai, cho bố con một ý kiến đi. Nếu không ông ấy sẽ vì kiếm tiền mà phát cuồng. Đi mua cổ phiếu đi. Không phải con không cho chúng ta mua cổ phiếu sao? Hôm đó tôi còn không liên lạc được với mẹ. Đương nhiên cũng không thể giúp mẹ đưa ra lựa chọn. Nhưng hôm nay thì khác. Con hoàn toàn có thể trực tiếp chỉ đạo phán xét. Nhưng ngày mai trước khi đi giao dịch, trước tiên đi thay một cái máy giặt. Tiết kiệm giống như cấp trên bị người khác coi là kẻ mù quáng. Bố nó, mấy bộ quần áo này cũng đắt quá. Chúng ta hãy đi đến thị trường tự do. Không có tiền đóng gói cái gì lớn, chạy đến siêu thị Tân Hải để thử. Khiến tôi phải chạy tới chạy lui vất vả nửa ngày. Cô lại nói không có tiền để mua. Thật là tức chốt tôi mà. Đồ nhà nghèo, cô nói ai vậy? Ai là người nghèo? Đóng gói quần áo mà vợ tôi vừa thử. Gói tất cả lại cho tôi. Vợ anh vừa mặc thử 13 bộ quần áo. Một cái rẻ nhất cũng hơn 300 tệ. 13 cái gần 5.000 tệ. Đây là chi phí sinh hoạt của người bình thường trong 7-8 năm. Thật sự muốn lấy mua hết sao? Sao tôi lại không tin như vậy? Nguyệt Minh thôi bỏ đi. Biết ngay là hai người không mua nổi mà. Còn phùng má giả làm người mập. Đây không phải là bạn học trung học của tôi Trương Thái Hà sao? Thật là trùng hợp. Tô Lượng đúng là trùng hợp, không phải sao? Đây là chồng tôi, Bành Nguyệt Minh. Chúng tôi ở cùng một làng, có vẻ như cô sống không tốt đẹp mấy nhỉ. Lão tử năm đó không tự tin như vậy, không theo đuổi cô tận tay. Tôi tưởng tầm nhìn của cô cao bao nhiêu, tâm hồn tràn đầy, trời ơi, nhưng lại kết hôn với một người nghèo như vậy. Chẳng lẽ Tô Lượng ta ngay cả một cái ăn xin cũng không bằng sao? Xin lỗi nhá, Tô Lượng, nhà tôi còn có việc nên đi trước. Từ trong ra ngoài đều tràn ngập một mùi hôi thối. Cũng dám chạy tới đây dạo chơi. Nhà các ngươi cho dù nghèo không mua được gương, cũng nên có nước tiểu. Hai người các ngươi sau khi về nhà hay chụp ảnh đẹp, đừng đi khắp nơi. Cẩn thận bị người ta coi là trộm, soi nước tiểu. Mẹ ruột của Bành Hồ ta, ngươi cũng dám sỉ nhục như vậy, không dạy cho ngươi một trận. Cô thật sự không biết mình có một đôi mắt chó đâu. Không có lý, cô nói cái gì? Ta nói các ngươi là hai người nghèo, không có tiền mua quần áo, lại chạy đến chỗ người ta mặc thử cho vui rồi. Tôi nói không đúng, hay là anh muốn đánh tôi? Anh di chuyển tôi thử xem.
Nguyệt Minh, bỏ đi, chúng ta đi thôi. Không có tiền không có thế thì cũng thôi đi, thậm chí không có chút tính cách đàn ông nào. Đồ ăn hại không làm được gì như anh, tôi không biết anh sống vì cái gì. Cô nói lại lời của mình lại lần nữa xem nào. Mẹ ơi, mẹ cũng sẽ tức giận sao? Có tính cách tốt với người khác nhưng không nhận ra người bắt nạt. Không hổ thẹn là mẹ của Bành Hồ tôi. Này Thái Hà, đừng giận nữa. Cô nhanh chóng xin lỗi bạn học của tôi. Tổng giám đốc Tô, cô ta chỉ là... Cô im miệng lại cho tôi. Con không xin lỗi bạn học của tôi. Người ta đã đủ nhẫn nhịn ngươi rồi. Ngươi thật sự cho rằng người ta không có tiền sao? Có một câu nói hay. Đừng nhìn người ta mặc xấu. Trong eo có một quả trứng vàng. Đúng thế, ngươi có trứng vàng trên người sao tôi dám đắc tội. Xin lỗi quý ông này. Thái Hà, nãy vừa cô đã mặc thử quần áo gì vậy? Nếu thích tôi sẽ mua cho, bạn coi như là quà tặng hôm nay. Quần áo của vợ tôi không cần anh phải mua. Vậy thì anh phải mua, không có bản lĩnh, anh vẫn không đỡ rắc rối. Nếu tôi, người phụ nữ của tôi, bất kể cô ấy nhìn thấy gì, tôi sẽ trả tiền ngay lập tức, anh được không? Hôm nay em muốn mua 14 bộ trang phục ở đây. Cái đó, và cái kia, em đều muốn. Cô thật sự là vật lửa. Mỡ lợn phủ não, dám lợi dùng lửa với lão tử. Cũng không xem giá trị của cô. Một đống thịt hôi thối. Mẹ, con đột nhiên cảm thấy mở một cửa hàng quần áo cũng không tệ. Ít nhất trong tương lai hai người không cần phải đi làm nữa. Có thu nhập ổn định. Nếu không thì hãy mua lại cửa hàng này đi. Nhưng không phải con muốn mua cổ phiếu sao? Mua cổ phiếu thì vẫn phải mua, nhưng không cần nhiều tiền như vậy. Mấy vạn tệ là đủ rồi. Vậy thì nghe lời con, vừa hay để mẹ chút cơn giận. Ông chủ của cô đâu? Gọi đến đây cho tôi. Làm cái gì? Tôi muốn mua lại cửa hàng này. Thái Hà, em đừng bốc đồng. Sỉ nhục này anh có thể nhịn được. Nguyệt Minh đây là ý của đứa trẻ. Mau gọi ông chủ đi. Các người còn ngây ra đó làm gì nữa? Hỏi tôi có được không? Xin lỗi. Tôi có thể được. Hôm nay tôi không vui. Tôi sẽ mua cả cửa hàng cho vợ tôi. Chỉ là không biết người có dũng khí này không? Giống như quần áo mà người phụ nữ của bạn vừa yêu cầu. Nhiều hơn vợ tôi một cái. Vậy anh có mua cho cô ấy 2 cửa hàng không? Rất nhanh một người đàn ông trung niên chạy từ bên ngoài tới. Là ai nói muốn mua cửa hàng của tôi? Họ nói muốn mua cửa hàng của anh. Ông chủ, ông có thấy buồn cười không? Con sói đuôi lớn đó. Ông chủ của người ta đến, anh trả tiền đi. Đúng vậy, trả tiền đi thôi. Thời gian của ông chủ chúng tôi rất quý giá. Hãy để ông chủ của chúng tôi chạy một chuyến mà không có gì. Anh không thể bồi thường được đâu. Là hai người muốn mua cửa hàng. Đúng vậy, chính là chúng tôi muốn cửa hàng. Hi, cửa hàng của tôi hiện có tổng cộng 50 vạn cả tiền thuê nhà. Nếu anh thực sự muốn mua lại, vậy tôi sẽ giảm giá cho anh. 40 vạn, anh có không? Ha ha ha, có một số người, chỉ là một cái miệng nói nhảm. Vì mặt mũi cái gì cũng nói phét. Ông chủ bây giờ nói rồi 40 vạn. Đến đây, không phải anh muốn mua sao? Trả tiền làm thủ tục đi. Nhìn người bằng mắt chó. Tiểu gia vốn còn muốn thêm chút tiền cho ngươi, làm cho người miễn cưỡng cắt tình yêu, nhưng không thể ngờ đôi mắt chó này của ngươi để ngươi tự giảm giá. Chuyện tốt, chuyện tốt. Làm sao vậy? Có phải bị con số 40 vạn này dọa sợ rồi không? Không có tiền phải không? Hay là không đủ tiền? Nếu không đủ thì tôi có thể tài trợ cho anh. Thì 10 vạn đi. Chỉ cần ngươi có thể móc ra cái đầu to, Tô Lượng tôi sẽ lấy cho bạn một cái đầu nhỏ. Hơn nữa lại không cần trả lại. Anh có dám nói không? Loại thỏa thuận tặng quà Tô Lượng tôi đều là dựa vào câu nhất ngôn cửu đỉnh. Tự nhiên nói thì tính rồi. Không phải là thỏa thuận tặng quà sao? Ký đi. Nhưng điều kiện tiên là anh có thể bỏ ra 30 vạn. Nếu không thỏa thuận không hợp lệ. Rất nhanh dưới sự chứng kiến của chủ cửa hàng quần áo, Tô Lượng và Bành Nguyệt Minh đã ký thỏa thuận. Ông chủ, hẳn là ông đã có hợp đồng mua bán sẵn rồi. Mang tới đây ký tên là được. Nếu không mua bán được, tôi sẵn sàng bồi thường cho bạn gấp 3 lần. Lời này vừa ra, Tô Lượng lập tức cảm thấy có điểm. Nhưng sau khi xem trang phục của Bành Nguyệt Minh, càng lại yên tâm. Diễn gì mà diễn, tôi muốn xem anh có thể trả 30 vạn ra không. Làm việc nửa ngày, chúng tôi cũng hợp tác nửa ngày. Bây giờ cuối cùng cũng đến lúc anh hành động rồi. Đồ nhà nghèo, anh hối hận còn kịp. Nếu bây giờ anh quỳ xuống và cầu xin, chúng tôi có thể giúp bạn nói điều gì đó tốt đẹp với ông chủ, để anh bồi thường ít hơn một chút. Dù sao 3 lần các người cũng không bồi thường được phải không? Đúng thế, một số người thật sự không đến được sông Hoàng Hà thì không chết. Giờ thì hay rồi, mọi chuyện đã xong. Vở kịch của các người cũng nên kết thúc rồi. Lấy tiền đi, ông chủ của chúng tôi vẫn còn bận. Ông chủ, trong sổ tiết kiệm này có 50 vạn. Chuyển tiền ngay bây giờ đi. Trong sổ tiết kiệm này của anh thực sự có 50 vạn sao? Anh có thể yên tâm giao cho người khác chuyển tiền. Rõ ràng là muốn lừa ông chủ rời đi, sau đó rồi chạy mất. Đừng có mơ, có tôi ở đây trông chừng anh.
Hôm nay anh sẽ không đi đâu cả. Ở đây chỉ cần không có tiền thì anh phải bồi thường cho người khác. Tôi sẽ đợi ở đây. Nhưng anh cũng không thể đi. Nếu anh đi, 10 vạn của tôi không phải là không tìm được chỗ để lấy nữa sao? Sợ Tô Lượng tôi chạy mất. Anh làm tôi cười chớt mất. Ông chủ, nếu anh ta đưa sổ tiết kiệm cho anh, vậy thì anh đi chuyển tiền đi. Yên tâm, tôi sẽ chăm sóc tốt cho anh ta. Ngay sau đó ông chủ đã trở lại. Dưới ánh mắt của mọi người, thần sắc mặt nghiêm trọng. Ha ha, thế nào rồi? Chắc là trống rỗng đúng chứ? Bạch Nguyệt Minh như người phụ nữ của tôi nói. Bây giờ anh chỉ cần quỳ xuống. Tôi còn có thể giúp anh nói vài lời tốt đẹp. Mau quỳ xuống đi. Nếu không tổng giám đốc tôi đã đổi ý. Anh không có cơ hội cuối cùng đâu. Thằng khốn biết cái giá phải trả cho cái miệng cứng rắn chứ. Ngay lúc này, ông chủ nói rồi, bạn tên là Tô Lượng phải không? 10 vạn còn lại, xin vui lòng thanh toán đi. Cái gì bắt tôi trả 10 vạn tệ? Chẳng lẽ nói trong sổ tiết kiệm kia thật sự có tiền? Nhưng mà, điều này làm sao có thể? Anh không phải là một trong số anh ta đến đây để lừa tôi tiền chứ? Tốt lắm, chắc hai người ở cùng một nhóm. Làm sao một người nghèo như vậy có thể có 30 vạn? Không được, tôi muốn gọi cảnh sát. Ngươi trả lại cho lão tử. Cứ ở yên đây cho lão tử. Tổng giám đốc Tô, rõ ràng là họ đang lừa tiền của anh. Chúng ta phải báo cáo vụ việc. Câm cái miệng thối của cô lại. Cô mở mồm ra là báo cáo vụ việc, từng câu một là báo cảnh sát. Cô đang nhắc nhở đối phương phải làm gì. Đợi khi chuyện ở đây kết thúc, xem lão tử đánh không chết người. Bạch Nguyệt Minh, chuyện hôm nay kết thúc ở đây thế nào? Tiểu gia, tôi thiết kế nửa ngày rồi, ông muốn dừng lại ở đây. Lời nói nhẹ nhàng như vậy, thậm chí không một lời xin lỗi, ông muốn dừng lại ở đây. 10 vạn tệ, đừng có mà trắng trợn không trả. Đúng lúc, tiểu gia mua cổ phiếu lại tăng thêm rất nhiều vốn. Không phải họ muốn gọi cảnh sát sao? Bây giờ mẹ nói cho cái tên Tô Lượng đó biết, việc này phải được thực hiện theo thỏa thuận, nếu không, như theo hắn muốn báo cảnh sát. Tô Lượng, chuyện hôm nay là do anh khiêu khích trước. Thỏa thuận tặng quà cũng là do bạn tự nguyện ký kết. Cứ làm theo thỏa thuận đi. Nếu không, cứ làm theo lời bạn gái của anh nói gọi cảnh sát xử lý. Trương Thái Hà, có thể xem vì lợi ích của bạn học không? Ít hơn một chút. Không được. Thỏa thuận tự nguyện tặng quà rõ ràng anh không muốn trả tiền. Tôi dám ra tòa. Được. 10 vạn thì 10 vạn. Sơn Bất Chiến Thủy Chuyển. Các ngươi chờ cho ta. Ông chủ, xin lỗi. Vừa rồi là tôi. Cô bị sa thải rồi. Con trai, chúng ta nên mua loại cổ phiếu nào? Không vội, mẹ để bố con mở tài khoản trước đi, con sẽ xem lại ở đây. Quả nhiên, xu hướng của tấm truyền thống là ổn định và ổn định, dường như không có nhiều sóng. Dường như ổn định không thể bồi thường tiền, nhưng cũng vì sự ổn định, không có chỗ để đi lên. Bây giờ tôi không đủ tiền, chỉ có thể duy trì ngắn hạn như thế này. Chỉ có thể mua cổ phiếu biến động tăng giảm mạnh, phiên bản khởi nghiệp điện tử, mẹ. Mua cái đó, cái gì? Mua cổ phiếu này, con trai, con có hiểu điều này không? Nếu không hiểu thì đừng ép buộc. Chúng ta trở về quản lý tốt cửa hàng quần áo đi, cũng có thể sống một cuộc sống tốt đẹp. Mẹ nói cho bố đi, sao mình lại có một người bố như vậy? Một khi đến thời điểm quan trọng, bố làm khó bố nửa lần, bố nó. Em nghĩ chúng ta nên nghe lời con trai. Chúng ta sẽ mua cổ phiếu này. Thái Hà, em nghĩ kỹ rồi đấy. Đây là 20 vạn còn lại của chúng ta. Một khi đánh nước trôi ra, chúng ta không còn tiền tiết kiệm trong tay nữa. Nguyệt Minh, khi chúng ta tới đây đã thương lượng rồi. Tất cả đều do đứa trẻ này sắp xếp. Sao đã đến đây rồi? Anh lại bắt đầu sợ sói sợ hổ. Được rồi, nói xong, Bạch Nguyệt Minh quay đầu quay người về phía khu vực giao dịch đi. Người bố này của con, điểm nào cũng tốt, chỉ là hèn nhát đến mức không có một chút can đảm. Con trai, đừng trách bố con. Chúng ta lớn lên trong nghèo đói, hình thành thói quen không dám tiêu bừa bãi. Cho dù có tiền cũng phải suy nghĩ lâu dài. Điều này là bình thường. Tất nhiên, vì khiêm tốn cũng chắc chắn là nhát gan rồi. Đây là tính khí bẩm sinh của người dân quê, không thể thay đổi trong một thời gian. Mẹ yên tâm đi. Bất luận thế nào, hai người đều là bố mẹ con, là người thân nhất của con, đương nhiên không thể khinh thường bố mình. Khi hai người nói chuyện, Bạch Nguyệt Minh điên điên chạy về, trên mặt lại tràn đầy một loại nụ cười đắc ý. Nháy mắt, một linh cảm xấu lập tức tràn ngập trong lòng. Thái Hà, anh về rồi, cổ phiếu đã mua xong. Ha ha ha, đã mua xong rồi, nhưng anh đã nghe lời khuyên của một chuyên gia. Đột nhiên có cảm giác giác ngộ. Vì vậy, cổ phiếu mà đứa trẻ nói đến, anh chỉ mua 10 vạn. Coi như là chơi cho nó đi. Nhưng còn một cái khác, cũng chính là cái mà cao thủ kia chỉ cho anh. Anh đã mua 19 vạn ngay lập tức. 19 vạn không phải bố không nỡ bỏ ra sao? Lời của một người lạ,
thì đã có thể để cho bố tiêu hết 19 vạn một lần. Mà lời nói của con trai, bố lại kiên quyết không tin một chút nào. Trái tim của bố thật lớn đấy. Mẹ nhanh chóng hỏi xem bố mua cổ phiếu nào. Anh mua là do Trường Dương làm. Theo lời của cao nhân đó nói, sản xuất Trường Dương tuyên bố phá sản vào cuối năm 90. Và điểm khởi đầu của thời cổ đại này, hình như là hôm nay. Kết thúc rồi, xong rồi. Con trai, bố con mua cổ phiếu này như nào? Tròn vòng nửa tiếng nữa là 19 vạn này hết rồi. Em sao vậy? Không đứng vững à? Đừng kích động, con trai, chẳng lẽ bây giờ không có biện pháp khắc phục sao? Không phải con đã nói rồi sao? Nửa tiếng nữa mới hết tiền. Đó là buổi sáng đóng cửa, nếu thời gian đợi đến đầu giờ chiều, chính là khởi đầu của sự sụp đổ, miễn là bố có thể đặt những cổ phiếu này vào buổi sáng, bán hết đi, là được. Nhưng người bố này của con, mẹ xem dáng vẻ của ông ấy có muốn bán không? Nguyệt Minh, anh nhanh chóng đi bán lại cổ phiếu đó đi. Bán? Sao phải bán? Cao nhân kia đã nói rồi, trong vòng 2 ngày qua, cổ phiếu này chắc chắn sẽ tăng lên một tầm cao mới. Rất có thể sẽ trúng trần nhà. Tạo ra huyền thoại trong lịch sử thị trường chứng khoán. Con trai đã nói rồi, vào đầu buổi chiều, cổ phiếu này sẽ giảm mạnh. Thậm chí có thể mất hết tiền. Nguyệt Minh, em nói lại một lần nữa, mau đi bán cổ phiếu này đi. Đó là ý của em, cũng là ý kiến của trẻ. Thái Hà, sao em không hiểu? Anh và em không biết gì về cổ phiếu cả, mà con của chúng ta vẫn chưa được sinh ra. Đúng là có chút khác biệt với những đứa trẻ bình thường, nhưng khác biệt. Chẳng lẽ còn có thể đối với những thứ chưa từng tiếp xúc qua, biết không biết sẽ sao? Anh sẽ không để lời khuyên của cao nhân không nghe, để nghe hai người nói chuyện vớ vẩn. Nguyệt Minh, anh nói lại một lần nữa em nghe xem nào, ai đang nói nhảm? Nếu anh thật có bản lĩnh, em cũng sẽ không phải ăn cà rốt mỗi ngày. Anh sớm đã biết em không như trước nữa. Nghĩ rằng anh không có khả năng hèn nhát nữa, hôm nay cuối cùng em đã nói ra suy nghĩ của mình. Anh không thể so sánh với Tô Lượng kia, anh còn phải dựa vào đứa con trai chưa ra đời này để kiếm tiền. Anh chẳng làm gì cả, được chứ?